Con người xuất hiện tại vùng đất Afghanistan ngày nay cách đây 52.000 năm và phát triển thành nền văn minh lưu vực sông Ấn. Nền văn minh đô thị được phát hiện tại đây có niên đại từ năm 3000 trước công nguyên, với thành phố đầu tiên là Mundigak, gần Kandahar ngày nay. Đến năm 2000 trước công nguyên, người du mục từ Trung Á di cư xuống phía Nam và định cư tại vùng đất Afghanistan ngày nay. Đến thế kỷ thứ 6 trước công nguyên, sau khi bị Darius I chinh phục, vùng đất này nằm dưới sự kiểm soát của đế quốc Ba Tư. Năm 330 trước công nguyên, Alexander Đại Đế đánh bại Darius III của đế quốc Ba Tư. Vùng đất này lại thuộc về đế quốc Macedonia. Nhưng Alexander Đại Đế chỉ chiếm đóng trong thời gian ngắn. Sau đó vùng đất này lại thuộc về đế chế Seleucid vào năm 305 trước công nguyên và tiếp tục được cắt cho đế chế Maurya như một phần hiệp ước liên minh giữa hai đế quốc Seleucid và Maurya. Đến năm 180 năm trước công nguyên, đế quốc Maurya suy tàn. Vùng đất này nằm dưới sự kiểm soát của vương quốc Ấn Hy Lạp. Tiếp đó đến đế chế Parthia và Indo-Parthia. Vào thế kỷ thứ nhất, đế chế Kusan quản lý vùng đất rộng lớn với Afghanistan ngày nay là trung tâm. Vào thời kỳ này, Phật giáo phát triển rất mạnh mẽ tại đây. Năm 642, đế chế Umayyad đánh chiếm vùng đất Afghanistan và bắt đầu đưa đạo Hồi vào vùng đất này. Sau đó, vùng đất này lần lượt nằm dưới sự cai trị của các đế chế Kusan, Indo-Assanid, Kidarit, Heptanid, Toxali và Hindu Shahi, với đặc trưng văn hóa vẫn bị Phật giáo chi phối cho đến năm 870. Đến năm 998, Mahmud đánh bại các nhà cai trị Hindu và đưa đạo Hồi dần thay thế đạo Phật tại vùng đất này. Năm 1219, thành Cát Tư Hãn và quân đội Mông Cổ chiếm đóng khu vực này và tiêu diệt toàn bộ thành phố Herat, Bác và Bamiyan, buộc người dân địa phương phải quay về nông thôn sinh sống. Sau đó tiếp tục đến các triều đại như Timurid, Agun, Bukhara, Mughal và Safavid. Các triều đại này chiếm đóng một phần vùng đất thuộc Afghanistan ngày nay. Năm 1709, Miwa'id Hotak, một thủ lĩnh bộ lạc Ghindai địa phương, đã đánh bại người Safavid và thành lập vương quốc. Sau khi Miwa'id chết, anh trai của ông là Abdul Aziz kế vị. Aziz sau đó bị con trai của Miwa'id là Mahmud giết. Năm 1722, Mahmud dẫn đầu quân đội Afghanistan đánh chiếm Ba Tư và tự xưng là vua của Ba Tư. Đến năm 1729, vương triều của Mahmud bị Nader Shah lật đổ tại Ba Tư và đến năm 1738, Nader Shah đánh chiếm được Kandahar. Lúc này, Ahmad Shah Durrani, một thủ lĩnh hội đồng các bộ lạc của người Afghanistan, liên kết với quân Ba Tư của Nader Shah xâm lược Ấn Độ. Đến năm 1747, Ahmad Shah Durrani đã xây dựng đế chế Durrani và được xem là người sáng lập ra nhà nước Afghanistan ngày nay. Sau đó, Durrani và quân đội Afghanistan của ông đã chinh phục phần lớn vùng đất Afghanistan, Pakistan ngày nay và các tỉnh Khorasan, Kohistan của Iran và Delhi của Ấn Độ. Ông cũng đánh bại đế chế Maratha của Ấn Độ. Tháng 10 năm 1772, Durrani qua đời. Con trai ông là Timur Shah kế vị và chuyển thủ đô từ Kandahar đến Kabul vào năm 1776, với Peshawar trở thành thủ đô mùa đông. Sau cái chết của Timur Shah vào năm 1793, ngai vàng được truyền lại cho con trai là Zaman Shah, tiếp theo là Mahmud Shah, Sudha Shah và những người khác. Afghanistan là nơi sinh sống của nhiều dân tộc đa dạng như người Pashtun, người Tajik, Hazara, Uzbek, Turkmen, Aimaq, Baloch và những tộc người khác. Đầu thế kỷ 19, đế chế Afghanistan bị đe dọa bởi người Ba Tư ở phía Tây và đế chế Sikh ở phía Đông. Lúc này, Fateh Khan, một thủ lĩnh của bộ tộc Bajakzai, đã xếp đặt 21 người anh em của mình vào các vị trí quyền lực trên khắp đế chế. Sau khi ông qua đời, họ nổi dậy và chia cắt các tỉnh của đế chế với nhau. Năm 1823, Đốt Mohammad Khan tuyên bố mình là tiểu vương của Afghanistan và thống nhất các vùng đất. Năm 1838, lực lượng viễn chinh Anh tiến vào Afghanistan và bắt giữ Đốt Mohammad, bắt ông lưu vong tại Ấn Độ.
Sau cuộc nổi dậy năm 1842, lực lượng Anh Ấn phải rút khỏi Kabul, nhưng ngay sau đó quay lại tái chiếm Kabul. Người Anh đặt đốt Muhammad Khan trở lại quyền lực và rút các lực lượng quân sự của họ khỏi Afghanistan. Năm 1878, chiến tranh Anh-Afghanistan lần thứ hai diễn ra do Anh lo ngại ảnh hưởng của Nga trong khu vực. Abdul Rahman Khan thay thế Yaqub Khan và Anh giành quyền kiểm soát các mối quan hệ đối ngoại của Afghanistan như một phần Hiệp ước Gandamak năm 1879. Năm 1893, Amir Abdul Rahman ký thỏa thuận chia tách lãnh thổ của người Pashtun và người Baloch thành biên giới ngày nay giữa Pakistan và Afghanistan. Năm 1901, Abdul Rahman Khan qua đời, con trai ông là Habibullah Khan kế vị. Trong chiến tranh thế giới thứ nhất, khi Afghanistan còn trung lập, Habibullah Khan đã gặp gỡ các quan chức của các cường quốc trung tâm trong phái bộ Niedermayer-Hentig để tuyên bố độc lập hoàn toàn khỏi Vương quốc Anh, tham gia cùng họ và tấn công Ấn Độ thuộc Anh như một phần của âm mưu Hindu Đức. Nỗ lực này đã gây ra sự bất bình trong dân chúng vì đã không giữ thái độ trung lập với người Anh. Năm 1919, Habibullah bị ám sát và Amanullah Khan lên nắm quyền. Ông tiến hành cuộc chiến xâm lược Ấn Độ thuộc Anh ngay sau đó. Sau khi chiến tranh Anh-Afghanistan lần thứ ba kết thúc, vua Amanullah Khan tuyên bố Afghanistan là quốc gia có chủ quyền và hoàn toàn độc lập. Ông đã chấm dứt sự cô lập truyền thống của đất nước bằng cách thiết lập quan hệ ngoại giao với cộng đồng quốc tế, đặc biệt là với Liên Xô và Cộng hòa Weimar của Đức. Trong giai đoạn chiến tranh thế giới thứ nhất, Afghanistan khi đó có quan hệ chặt chẽ với các quốc gia Hồi giáo như Thổ Nhĩ Kỳ, Vương quốc Iraq và Iran, cũng như các nước phe trục. Trong đó, Đức có tác động rất lớn trong sự phát triển của Afghanistan vào thời điểm đó, cùng với Ý và Nhật Bản. Sau đó, ông đã đưa ra một số cải cách nhằm hiện đại hóa đất nước, ủng hộ việc giáo dục đối với phụ nữ và đưa giáo dục tiểu học là bắt buộc, bãi bỏ chế độ chiếm hữu nô lệ. Việc này khiến nhiều nhà lãnh đạo các bộ lạc và tôn giáo phản đối, dẫn đến nội chiến Afghanistan 1928 đến 1929. Đối mặt với lực lượng vũ trang áp đảo của phe đối lập, Amanullah Khan phải thoái vị vào tháng 1 năm 1929. Thủ đô Kabul rơi vào tay lực lượng Safavid do Habibullah Kalakali lãnh đạo. Ngay sau đó, Thái tử Mohammad Nadir Shah, em họ của Amanullah, lần lượt đánh bại lực lượng vũ trang của các bộ lạc và giết Kalakali vào tháng 10 năm 1929, sau đó tuyên bố là vua của Afghanistan. Nadir Shah từ bỏ các cải cách nhanh chóng của Amanullah Khan, ủng hộ cách tiếp cận dần dần để hiện đại hóa, nhưng sau đó bị Abdul Khalid, một học sinh Hazara mới 15 tuổi, vốn là một người trung thành với Amanullah, ám sát vào năm 1933. Mohammad Zahir Shah, con trai 19 tuổi của Nadir Shah, kế vị ngai vàng và trị vì từ năm 1933 đến năm 1973. Các cuộc nổi dậy của các bộ lạc năm 1944 đến năm 1947 chứng kiến triều đại của Nadir Shah bị thách thức bởi những người thuộc bộ lạc Zadran, Safi, Mangan và Wajid do Madrak Zadran, Salemai và Mirza Khan lãnh đạo và các bộ lạc khác. Nhiều người trong số họ là những người trung thành với Amanullah. Năm 1946, Mohammad Zahir Shah với sự hỗ trợ của người chú ở chức vụ thủ tướng là Shah Mahmud Khan cho phép tự do chính trị lớn hơn, nhưng điều này đã gây ra tác động tiêu cực và nhận được sự phản đối của các bộ lạc. Shah Mahmud Khan bị thay thế vào năm 1953 bằng Mohammad Dawood Khan, em họ và anh rể của nhà vua, đồng thời là người theo chủ nghĩa dân tộc Pashtun. Thủ tướng mới Mohammad Dawood Khan đã tìm cách thành lập một nước Pashtunistan, dẫn đến quan hệ căng thẳng với Pakistan. Trong suốt 10 năm tại vị cho đến năm 1963, Dawood Khan thúc đẩy cải cách hiện đại hóa xã hội và tìm kiếm mối quan hệ chặt chẽ hơn với Liên Xô. Vua Zahir Shah có chính sách duy trì độc lập quốc gia trong khi theo đuổi từng bước hiện đại hóa, cải thiện quan hệ với Vương quốc Anh. Tuy nhiên, Afghanistan vẫn trung lập và không tham gia vào chiến tranh thế giới thứ hai
cũng như không liên kết với cả hai khối cường quốc trong chiến tranh lạnh. Nhưng nước này hưởng lợi từ sự cạnh tranh trong chiến tranh lạnh, vì cả Liên Xô và Hoa Kỳ đều tranh giành ảnh hưởng bằng cách xây dựng các đường cao tốc, sân bay và cơ sở hạ tầng quan trọng của Afghanistan trong thời kỳ hậu chiến. Afghanistan nhận được nhiều viện trợ phát triển của Liên Xô hơn bất kỳ quốc gia nào khác trong giai đoạn này. Do đó, Afghanistan có quan hệ tốt với cả hai kẻ thù thời chiến tranh lạnh. Năm 1973, khi nhà vua Zahir Shah đang ở Ý, Dawood Khan đã phát động một cuộc đảo chính không đổ máu và trở thành tổng thống đầu tiên của Afghanistan và bãi bỏ chế độ quân chủ. Dưới thời Dawood Khan, mối quan hệ giữa Afghanistan và Liên Xô khá tốt. Liên Xô đã giúp Afghanistan trong rất nhiều lĩnh vực. Ông tiếp tục thi hành chính sách trung lập của nhà vua Zahir Shah, không nghiêng về Mỹ hay Liên Xô. Tuy nhiên dần dần ông cảm thấy Liên Xô như một mối đe dọa. Liên Xô giờ đây đã có quá nhiều sự ảnh hưởng ở đất nước này. Ông từng bước tách Afghanistan ra khỏi sự ảnh hưởng đó. Ông chọn cách cải thiện mối quan hệ với nhiều quốc gia đạo hồi khác, trong đó có Pakistan, kẻ thù lớn nhất của Afghanistan. Năm 1978, một thành viên của Đảng Dân Chủ Nhân dân Afghanistan PDPA bị sát hại. Họ nghi ngờ có sự nhúng tay của chính phủ và bắt đầu nghi ngờ sang Dawood Khan. Họ tin rằng thành viên đó có thể đã bị Dawood Khan giết. Việc chính phủ bắt giữ một vài thành viên của PDPA sau một vụ biểu tình như giọt nước làm tràn ly. Đến tháng 4 năm 1978, Đảng Dân Chủ Nhân dân Afghanistan theo chủ nghĩa cộng sản PDPA đã lên nắm quyền trong một cuộc đảo chính đẫm máu chống lại Tổng thống Mohammed Dawood Khan. PDPA tuyên bố thành lập nhà nước Cộng hòa Dân chủ Afghanistan với nhà lãnh đạo của nước này là Tổng bí thư Đảng Dân Chủ Nhân dân Nur Muhammad Taraki. Chính phủ mới được sự ủng hộ của Liên Xô cả về mặt tài chính lẫn cố vấn quân sự và vũ khí. Nhưng những cải cách hiện đại hóa mới đã không được lòng nhiều người. Chúng diễn ra quá nhanh chóng và quá cấp tiến. PDPA đã khởi xướng nhiều cải cách xã hội, phân phối đất đai, gây ra sự phản đối mạnh mẽ, đồng thời đàn áp dã man những người bất đồng chính kiến. Điều này đã kích động một loạt các sự kiện khiến Afghanistan thay đổi trở thành một điểm nóng của khủng bố quốc tế. Tháng 9 năm 1979, Tổng bí thư đảng PDPA Nur Muhammad Taraki bị ám sát trong một cuộc đảo chính nội bộ do thành viên khoác lúc bấy giờ là Thủ tướng Hafizullah Amin, người đảm nhận chức Tổng thư ký mới của Đảng Dân Chủ Nhân dân dàn dựng. Amin dù theo chủ nghĩa cộng sản cực đoan nhưng lại không tin tưởng Liên Xô. Ông muốn tách Afghanistan ra khỏi sự ảnh hưởng của Liên Xô. Ông bắt đầu cải thiện mối quan hệ với cả Iran và Pakistan. Tình hình đất nước trở nên tồi tệ dưới thời Amin và hàng nghìn người đã mất tích bí ẩn. Quân đội Liên Xô đã tiến hành xâm lược Afghanistan vào tháng 12 năm 1979, tấn công vào Kabul và giết chết Amin chỉ 3 ngày sau đó. Một chế độ do Liên Xô hậu thuẫn được dựng lên, do Barack Kaman của Pacham lãnh đạo, nhưng bao gồm cả hai phe Pacham và Khoác đã thay thế chính quyền cũ. Trong 2 năm 1978-1979, từ đảo chính đến sự xâm lược của Liên Xô, Afghanistan chịu đựng sự kìm kẹp. Hàng vạn người đã bị giết hại bởi chính phủ PDPA và nhiều người bị bắt giữ. Điều này gây tình trạng bất ổn và nhanh chóng mở rộng thành tình trạng nội chiến. Do các nhóm du kích Mujahideen tiến hành chống lại các lực lượng của chế độ trên lãnh thổ. Nó biến thành một cuộc chiến tranh ủy nhiệm khi chính phủ Pakistan cung cấp cho những người nổi dậy các trung tâm huấn luyện bí mật. Hoa Kỳ hỗ trợ cho họ thông qua cơ quan tình báo liên ngành của Pakistan ISI. Còn Liên Xô đã cử hàng nghìn cố vấn quân sự đến để hỗ trợ chế độ PDPA. Trong khi đó, ngày càng có nhiều xích mích thù địch giữa các phe phái cạnh tranh bên trong nội bộ PDPA với nhóm Khoác chiếm ưu thế và Pacham ôn hòa hơn. Quân đội Liên Xô với số lượng đáng kể hơn đã được triển khai để ổn định Afghanistan dưới thời Kaman, đánh dấu sự khởi đầu của chiến tranh Liên Xô-Afghanistan.